cái cá thể chim đại bàng lớn nhất mà từ trước đến nay chúng tôi cứu hộ và tái thả về tự nhiên, giúp khôi phục lại cái quần thể ngoài tự nhiên đối với một số loài mà nguy cấp quý hiếm. Và Hương Sơn có những cái khu thung lũng ở dưới và một cái khoảng không rất là rộng để phù hợp cho mà khi đối với đại bàng thì nó là một cái cá thể chim ăn thịt lớn và cái sải cánh của nó rất là rộng. Chúng tôi cũng đã khảo sát và từ đó thì quyết định để thả đại bàng. Và tái thả đối với đại bàng thì thời điểm này là mùa di cư của nó thì rất là phù hợp để cho chim có thể hòa nhập với tự nhiên và có thể di cư theo cái tập tính của nó. Ngoài cái việc cứu hộ thì chúng tôi còn phải phục hồi tập tính cho nó để cho nó có thể bay được. Tùy từng mỗi một cái loại thì lại phải thiết kế những cái chuồng đặc biệt để trong cái quá trình vận chuyển để mình có thể đảm bảo an toàn cho nó. Khi thả ra ngoài tự nhiên nó có thể hoạt động được những cái theo cái bản năng của nó. Và cái công tác bảo tồn sau đấy thì cái trạm bảo vệ Mỹ Đức ở đây sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng như kiểm lâm hoặc là chính quyền địa phương để bảo vệ những cái cá thể động vật đã thả ở đây. Đại bàng đầu trọc này thì là một cái loài mà di cư. Trong cái thời điểm mà chúng di cư thì chúng sẽ bay qua Việt Nam và điểm đến cuối cùng sẽ là dãy Himalaya ở Tây Á. Và đây là cái thời điểm khá là thích hợp để cho cá thể này có thể quay trở lại tự nhiên. Và đây cũng là một cái cá thể khá là trẻ, khoảng độ dưới 2 tuổi thôi. Cho nên chúng tôi hy vọng là bạn ấy vẫn có thể có đủ sức khỏe và cái sự tò mò và những cái kỹ năng cần có để có thể quay trở lại Himalaya cùng với đồng loại. Quan sát của tôi về Việt Nam trong những năm gần đây đã tiến bộ rất nhiều trong cái công tác chăm sóc, cứu hộ và tái thả các cái loài chim, đặc biệt là các loài chim di cư.